Hello, xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm cách nào để thay cái starter của cái xe Lexus RS330. Cái starter này mình mua mới luôn chứ mình không có mua cũ. Đây là cái starter mới luôn. Đây là cái phạt number của nó. Đây. Ok. Sau bây giờ mình hướng dẫn cho các bạn, giờ mình nói đơn giản sơ sơ, ta mở cái battery ra, mở cái air filter box ra rồi làm. Ok, bây giờ mình let's do together. Đây là cái starter nó nằm dưới ngay chỗ cái này nè. Ok, giờ mình mở cái battery ra trước, mình mở cái air filter box ra. Đây. Starter nằm ngay chỗ này nè, chưa gần lại cho các bạn coi. Mở hàng ốc vào dưới đây ra. Lấy cái này luôn cho nó dễ.
các bạn. And first Và cụm này gắn vô ra. Đây là này. Ốc này như thế. Hello các bạn, mình đang hướng dẫn xong cái phần thay cái starter. Giờ mình thử ra nó có đầy hay không một cái, rồi mình ra mình chào các bạn nữa là xong. Battery yếu. Giữ trong máy như vậy.
Ok, after mình thay xong rồi đời ngon lành. Ok, cảm ơn nha các bạn rất nhiều đã dành chút thời gian để theo dõi cái video của mình. Hẹn các bạn lại cái next video. Bye.